Rồi ok. Đây, anh em nhìn thấy trên màn hình có gì không? Sự có ốp đèn này không? Đây, nó chính là một con MI4. Chắc là nhiều anh em cũng biết rồi. Thì bây giờ mình sẽ sao nhỉ? Đặt lên cho anh xem này. Đấy, dưới một lớp ốp màu đen chính là lớp ốp màu trắng. Một con MI4 với bản ROM là 16GB, RAM 3GB. Mà hai vấn này này 44444 mà là thì bây giờ thời gian rảnh thì mình sẽ làm clip về liên quân PUBG trên con MI4 này. Nếu mà anh em nào thích thì cứ để lại comment ở phía dưới, mình sẽ làm cho anh em. Ok thì rồi bây giờ mình sẽ vào trận test mấy trận PUBG cho anh em xem nha. Rồi ok, bây giờ mình đã vào trận được rồi đây. Thì vừa nãy mình tưởng nó bật quay rồi nhưng mà không, ai ngờ lại chưa bật. Thì mình đã vào trận rồi, vượt cột 4 ra. Cái bo cuối đây còn có 5 người thôi, và mày tem mình còn 2. Đấy, trời ơi bắn nhau đùng đoàng ở đâu thế này. Ngó nghiêng nè, có ai không? Không thấy gì. Mẹ ông đồng đội ơi, ông lên đây cho con nhờ cái. Con nó biết tiếng Anh còn chửi mẹ chết cha mày lên rồi. Rồi, thanh niên bị lốc rồi. Ui, nó sao nhỉ? Con MI4 mình dùng nó là phiên bản 3GB RAM. Mày chạy vào tảng đá đi rồi tao ra tao cứu. Chạy vào. Mẹ tao xem thế này ra. Không có ai. Rồi, ra cứu mày đã. Khó nhanh thế. Ôi trời. Mình cài nút nó khá là trong suốt. Ngồi đây, mày có đi đâu, bỏ ra đây, mày bỏ ra đây. Mày để yên tao cứu cho. Trời, mình cũng không cần chảo luôn. Bao cuối rồi. Đút luôn, cố mà sống nha ông ơi. Đâu, nó đâu. Trời, Ska chưa cột 8 luôn. Làm lòng giảm thanh và ca bắn này cho đỡ giật anh em. Đây rồi. Biến à. Đau à? Mình đau à? Mày ra đây. Này đi ơi, này đi. Cu lên đi. Nó rồi. Rồi, lại bị nốc nữa, thanh niên kia lại bị nốc, hàng thấy quá. Mày ra đây. Bắn tao. Ra đây. Mạnh lắm. Đấy, chết luôn. Tỉnh mệnh thằng ngu này. Ấy, nó kìa. Kìa. Tỉnh vậy. Chạy vào trong khu nhà. Bây giờ với là 2-1 sẽ như thế nào đây? Mình tưởng hồi nãy nó quay rồi cơ, ai ngờ nó chưa quay anh em ạ. Nó khó dùng thế. Anh em thấy nét không? Mình chỉ mắc cấu hình dùng máu luôn, dùng máu to luôn, đại ra bò cuối là bằng này máu. Bắn gì đâu rồi? Nó đâu? Định mày. Mày ra đây. Mày đi ra đây. Xem nào, hai thanh niên này có gì không? Có đạn 5, đạn 7 này. Đúng cái đạn mình cần luôn. Hồi nắp phép đốt vào mặt vậy. Từ ra xem nó đâu đã, check nữa. Để thông tin này. Ôi giấy để đốt vứt cốp luôn. Cốp ta đéo cần. Không thấy nó ra luôn. Bạn chọi máu với mình à.
nhiều máu lắm. Đây, vượt chậm. Mày đi ra đây. Mày đâu? Mình không chơi nữa đi. Anh em có thể nghe thấy tiếng mày cộc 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 cộc. Ra đây. Đi ra đây. Sao đã là ca đi kiểu gì nhá. Khó xoay quá. Thôi chạy vào bo ông ơi, chạy vào bo đi. Mẹ nó ngoài bo rồi, thôi chạy vào bo đi. Giờ là xem nó có ra mà chạy bo. Mày chạy bo mày chết đấy tao. Thôi là chạy bo đó. Ý, sao mày bắn bạn tao? Đây đây, tao núp sau tảng đá này. Bây giờ mày chơi trò bơm máu là tao nhiều máu lắm, không bơm được đâu. À đây thấy rồi. Xì xì rồi. Rồi, tao một rồi. Anh em đừng quên like, share, subscribe. Hãy cùng bay và say cho hết đêm này. Hãy cùng bay và say cát trên siêu tay. Ta cùng lắc lư và cứ xoay cuồng quay lên sàn bay, ta mới gọi là hay. Hãy cùng bay và say để thấy đẳng cấp bay. Hãy cùng bay người ơi, sẽ tan hết đêm nay. Đẳng cấp sân bay là phải biết cuồng quay. Đã nhấc ly lên là phải cạn chén này. Đã nhấc ly lên là phải cạn chén này. Em ơi, đã bay là phải say cho hết đêm nay. Ta cứ cuồng quay để cạn hết ly này. Đã là dân bay là phải biết cuồng quay. Cùng overnight, let's go.